Nhật Bản thắng đậm nhất từ đầu World Cup nữ 2023. Nhật Bản hạ 5-0 Zambia, trở thành trận thắng đậm nhất World Cup nữ 2023 sau 7 trận. Zambia lần đầu dự World Cup và phải chạm trán Nhật Bản trội hơn về mọi mặt trong trận ra quân trên sân Waikato chiều ngày 22 tháng 7, theo giờ Hà Nội. Nhật Bản kiểm soát bóng 60%, tung 26 cú dứt điểm với 11 cú trúng đích, còn Zambia không một lần dứt điểm. Nếu không có sự xuất sắc của thủ môn Catherine Musonda cùng cột dọc cứu thua, Zambia có thể thua nhiều hơn 5 bàn. Trước đó, trận thắng đậm nhất tại World Cup 2023 là Tây Ban Nha hạ Costa Rica và Mỹ thắng Việt Nam với cùng tỷ số 3-0. Sau nhiều nỗ lực tấn công, Nhật Bản mở tỷ số phút 43 nhờ công Hinata Miyazawa. Sang hiệp 2, tiền đạo Mina Tanaka nhân đôi cách biệt phút 50, nhưng trước đó cô bị từ chối hai bàn vì lỗi việt vị sau khi trọng tài chính tham khảo VAR. Nhà cựu vô địch năm 2011 sau đó ghi thêm hai bàn ở phút 62 và 71 lần lượt nhờ công Miyazawa và Jun Endo. VAR tiếp tục là nhân vật chính trận này với những quyết định phạt đền. Phút 53, Aboba Fujino thoát xuống rồi bị Musonda phạm lỗi trong vòng cấm. Trọng tài chính thổi phạt đền và phạt thẻ vàng thủ môn Zambia. Sau khi tham khảo VAR, Fujino đã mắc lỗi việt vị và phạt đền bị hủy bỏ nhưng thẻ vàng cho Musonda thì không. Đến phút bù thứ 7, tình huống tương tự xảy ra, chỉ khác là cầu thủ vào sân thay người Riko Uki không mắc lỗi việt vị. Nhật Bản được hưởng phạt đền, còn Musonda nhận thẻ vàng thứ 2 đồng nghĩa thẻ đỏ rời sân. Trên chấm 11m, chính Uki thực hiện nhưng không thắng thủ môn dự bị Ernest Sakala. Nhưng trọng tài cho thực hiện lại vì thủ môn Zambia đã đứng trên vạch gôn trước khi cầu thủ Nhật Bản sút. Ở cơ hội thứ 2, Uki không mắc sai lầm, ấn định tỷ số 5-0. Như vậy, toàn bộ 7 trận đấu tại World Cup 2023 đều có phạt đền, với tỷ lệ 3 vào và 4 trượt. Kết quả này giúp Nhật Bản đứng đầu bảng C sau lượt trận đầu tiên với 3 điểm. Bằng Tây Ban Nha nhưng xếp trên vì hơn hiệu số bàn thắng bại, 5 so với 3. Costa Rica xếp thứ 3, còn Zambia đứng cuối. Đội hình xuất phát: Nhật Bản, Aaka Yamashita, Rion Ishika, Saki Kumagi, Moketa Minami, Risa Shimizu, Iui Haseya, Fuka Nagano, Aboba Fujino, Hinata Miyajam, Jun Endo, Mina Tanaka. Zambia, Catherine Musonda, Makha Tembo, Nusomo Mimbemba, Margaret Belemu, Enjet Musa, Irene Lungu, Susan Banda, Evadine Katongo, Barbara Banda, Rachel Kundanjini, Sioma Mapipa. Các bạn hãy đăng ký kênh để cập nhật thông tin miễn phí mới nhất.